200 năm sau khi đại tai họa giáng xuống, mùa đông lạnh giá và nạn đói cuốn khắp đại địa, tôi là một đứa trẻ được đám kẻ liều mạng nuôi lớn, mang trong mình dòng máu huyết mạch, lại tình cờ trở thành truyền nhân duy nhất của đạo môn. Trong thế giới người ăn thịt người này, tôi rất người xấu xa, vạn người mê. Muốn dẫn theo anh em mình đánh ra một bầu trời riêng. Mẹ, thằng Thất Tiểu Chu không cố ý trộm tín vật của con đâu. Trẻ con còn chưa hiểu chuyện, nó đâu biết thứ này quan trọng như vậy. Tín vật đó là Tiểu Thất mang tới. Chồng tôi đã hứa với gia đình Tiểu Thất, đến khi nó 16 tuổi sẽ dùng tín vật đổi lấy cơ hội vào thành học tập. Nhân tộc xây dựng từng tòa thành lũy kiên cố, nhưng tài nguyên có hạn, dần dần hình thành cuộc sống trong thành và ngoài thành hoàn toàn khác biệt. Trong thành là người, ngoài thành là quỷ. Vào thành học tập là cơ hội đổi đời hiếm hoi của người ngoài thành, nhưng cơ hội này lại bị đứa cháu tên Tiểu Chu của lão ta chiếm mất. Đây là lỗi của tôi. Tôi không chối cãi, là tôi dạy cháu không tốt. Muốn đánh muốn mắng, bộ xương già này tôi chịu hết. Chẳng lẽ các người thật sự muốn ép chết lão già này sao? Các người cam tâm sao? Chỉ là một cơ hội vào thành thôi mà. Được rồi, tôi đem mạng này cho ông, thôn trưởng xử bố. Đừng làm chuyện dại dột, thôn trưởng, chúng tôi không thể thiếu ông. Tiểu Chu vẫn còn là trẻ con. Người ta đã vào thành rồi, các người còn muốn sao nữa? Mẹ thằng Thất, sao chị nhẫn tâm vậy? Em trai tôi đã vào thành rồi, chị còn muốn ép chết ông nội tôi sao? Chỉ có thôn trưởng mới mời được đại nhân giác tỉnh. Lần sau dị hóa giả tới, không có người trấn giữ, cả thôn đều chốt. Các người đừng ích kỷ như vậy, phải nghĩ cho cả thôn. Đúng vậy, hơn nữa, Thất Tiểu Chu đâu phải con ruột của chị. Chị là đứa con hoang từ ngoài tới, chị còn trông nó dưỡng già sao? Huống chi Tiểu Chu thông minh như vậy. Sau này nếu nó thành giác tỉnh giả, chẳng lẽ lại quên ơn nhà chị sao? Con nhà chị đánh cũng không ra nổi một cái rắm, thì có tiền đồ gì chứ? Tiểu Chu thì khác. Ông Trương cũng nói, nó có tư chất trở thành giác tỉnh giả. Chồng tôi nhận ủy thác chăm sóc Tiểu Dã. Các người thật sự đẩy nó vào đường cùng. Chồng chị chót rồi mà. Mọi người mỗi người một câu, cứ như kẻ trộm không phải cháu thôn trưởng, mà là hai mẹ con cô Nhi này, phạm phải tội tay trời gì đó khi chồng tôi còn sống. Các người đâu có như vậy. Người phụ nữ lẩm bẩm, trong giọng nói đầy tuyệt vọng. Ánh mắt đó tôi chỉ từng thấy ở đám cướp ngoài thành. Những kẻ liều mạng hung tàn. Đó là sự coi rẻ sinh mạng đến cực độ. Sao lại xuất hiện trên một thiếu niên? Mẹ thằng Tề, tôi nói câu công bằng. Tiểu Chu đã vào thành rồi, chuyện đã rồi, chị đòi lại tín vật có được không? Theo tôi, thôn trưởng bồi thường ít lương thực là xong. Con người còn sống là hơn tất cả. Là mày trộm phải không? Tôi cam đoan chỉ nói chuyện tín vật với mày. Hơn nữa hôm trước chỉ có mày đến nhà tôi. Mày nói bậy gì vậy? Vu khống trắng trợn. Tôi không cần tín vật nữa, các người về đi. Ha ha, không ngờ dễ đuổi thế. Chắc sợ sau này không sống nổi trong thôn. Thời buổi này, một mình ngoài thành không sống nổi đâu. Mẹ thằng Thất cũng khổ. Chúng ta nên nhớ ơn chồng cô ấy. Thôi giải tán đi. Đây là nhà họ Chu, chúng tôi nợ chị. Sau này mỗi tháng tôi cho chị 10 cân lương thực. Nếu còn không biết điều, cùng lắm thì rớt cả các người. Đám đông nhanh chóng tan đi. Trong nhà chỉ còn lại cái lạnh thấu xương. Nỗi đau và tuyệt vọng hoàn toàn đánh gục người phụ nữ trên giường. Con người ai cũng có số mệnh riêng. Nhà chúng tôi có lỗi với các người. Tín vật tôi có thể không cần, nhưng cái chết của cha nuôi phải có người đền mạng. Ăn cơm nhà các người 2 năm, gọi các người 2 năm là mẹ. Ân tình này phải trả. Con nuôi thì báo ân báo oán, chưa bao giờ chần chừ. Trời lạnh rồi, mẹ ngủ sớm đi. Nghe có động tĩnh thì đừng ra ngoài. Nửa tiếng sau, thiếu niên đào trong sân một cái hố sâu 2 mét. Trong hố, một túi vải bạt cao ngang người nằm im lặng. Đó là đồ hắn mang theo trước khi được nhận nuôi. Ngay cả cha mẹ nuôi cũng không biết đến sự tồn tại của nó. Báo ân báo oán phải rõ ràng rành mạch.
vốn định làm con ngoan của mọi người, phụng dưỡng các người đến cuối đời. Hoang khuyết đến 200 năm sau đại tai biến, cùng với sự xuất hiện của những kẻ chuyển hóa bị nhiễm bệnh, một số ngày cổ xưa mang ý nghĩa đặc biệt đã xảy ra dị biến, biến thành những ngày hoang có hiệu quả đặc thù. Bất kỳ bảo vật hoang nào xuất hiện cũng đều gây chấn động cực lớn. Vậy mà trong túi vải của thiếu niên mờ mịt này lại nằm tới hơn 10 món. Tiểu Bảo đến thành rồi sao? Ngày mai là vào thành được rồi, tốt quá. Không hổ là con cháu nhà họ Chu chúng ta. He he, đa phần nhờ ông và thầy giáo, không thì cơ hội này đã cho thằng ngốc đầu làng rồi. À đúng rồi, bọn họ không làm khổ cháu chứ. Trong nhà họ chót rồi. Mẹ quá con cô thì làm được trò trống gì. Vẫn là cháu ngoan của ông thông minh, biết lợi dụng kẻ chuyển hóa. Không thì cũng khó mà trộm được tín vật. Vào thành rồi phải lo quan hệ với người lớn. Biết đâu sau này nhà họ Chu ta có giác tỉnh giả. He he. Cháu biết rồi, đợi cháu thành giác tỉnh giả sẽ đón ông vào thành hưởng phúc. Ai đấy, nửa đêm không ngủ làm trò quỷ gì. Đợi cháu ta thành giác tỉnh giả, ông già này sẽ không ở cái nơi chim không thèm đẻ này nữa. Không đúng. Mày là mày. Thấy chưa, một thằng nhóc con mà dám đến nhà tao gây sự. Tin không tao kéo cả hai mẹ con mày ra khỏi làng chôn sống. Hừ. Sao thế này? Sao không nói được nữa? Cây này hướng đông, tao chôn cả nhà mày ở đây. Mày mà thật sự là hiếu tử thì cầm xẻng đào ông mày lên cho vào quan tài. 200 năm sau đại tai biến, cha nuôi bị người trong thôn hãm hại, mẹ nuôi bị người trong thôn ức hiếp, con ta trước giờ chưa từng nương tay. Cây này trồng ở đây, ta chôn cả nhà ngươi tại đây. Ngươi mà thật sự là hiếu tử thì cầm thương sắt đào ông ngươi lên cho vào quan tài. Ngươi mà dám rớt bọn họ, đợi ta thành giác tỉnh giả, ngươi và mẹ nuôi đều đừng hòng sống. Sống được tới ngày đó rồi hãy nói. Chú ta nói rồi, không nhổ cỏ tận gốc sẽ để lại tai họa. Này ngươi hại chết cha nuôi ta, đáng lẽ phải rớt cả ta. Ta 7 tuổi đã theo Cú Túc lang bạt ở vùng vô chủ. Trò bịp bợm của ngươi lừa được ai? Ta đã được đại nhân vật để mắt tới. Ngươi biết hậu của khi chọc vào hắn không? Không biết. Chú ta nói rồi, đã trở mặt thì chẳng cần nể ai, vì trên đời không ai ép được hắn. Nói xong, Thất Tiểu Chu lạnh lùng nhìn về phía lão Vương. Đừng giết tôi được không? Thất Tiểu Chu, cháu nghe ông nói. Ông đưa tiền, ông bỏ tiền mua cho cháu một suất vào thành, được không? Cháu nghĩ xem, cháu ông sắp thành giác tỉnh giả rồi. Giết chúng ta rồi cháu phải làm sao? Vô số kẻ phản diện chót vì nói nhiều. Ta là chính phái, ít nói. Ra đây đi, ta thấy ngươi rồi, yên tâm, ta không rớt. Thật sao? Thất Tiểu Chu, cháu coi như không thấy cháu rớt người, được không? Em à, ngoài thành không có pháp luật đâu. Tôi chỉ hù mày thôi, sao mày còn sống thật vậy? Ý gì đây? Mày không giữ chữ tín. Chú tao nói rồi, chữ tín là để đổi lấy tiền. Rớt xong rồi, giờ mày tới báo thù tao, hay tao đi rớt mày? Mẹ kiếp, mày bị điên à? Tao chỉ trộm tín vật của mày thôi, đáng rớt người vậy sao? Đừng tưởng tao không biết cha nuôi tao trước thế nào. Để mày sống là không chịu trách nhiệm với mạng mình. Mày biết đại nhân vật đưa tao đi là ai không? Trời chết đi. Đại nhân vật chỉ biết quý trọng tao, giờ tao mới là mày. Tao sẽ nhờ hắn phải quyết tâm giả xéo mày ngàn đao, rồi đội thân phận của mày mà sống tiếp. Tao còn phải tát chết đám chó săn nhà mày, ném xác ra tuyết, rồi quay về thu dọn. Tiểu Thất sao vậy? Chị Thanh Thanh, em không sao? Nhớ nhà rồi à? Đừng sợ, đợi ông chủ về, chị sẽ nhờ ông ấy đón cả gia đình em vào thành. Thiếu nữ cười ngây thơ, trong ánh mắt nhìn thiếu niên tràn đầy xót xa. Phải nói là gương mặt đẹp đúng là được cộng điểm. Không phải. Em hôm qua nhận được tin. Gia đình em, họ đều bị kẻ xấu hại chết rồi.
Bọn họ không biết em được ông chủ coi trọng sao? Ai gan to vậy? Là người trong làng em. Hắn biết em có thiên tỏa liên, chỉ cần dâng cho ông chủ trong thành là đổi được cơ hội vào thành, nên hắn nhiều lần đe dọa em. Không giao đổ ra sẽ rớt cả nhà em. Em không ngờ hắn thật sự dám làm vậy. Thiếu niên khóc đến xé ruột xé gan, gương mặt tuấn tú kết hợp biểu cảm đau khổ, khiến thiếu nữ ngây thơ chưa trải đời đầy lòng thương xót. Chị ơi, chị phải giúp với nhé. Tên là gì? Thất Tiểu Chu, chị sẽ điều tra. Cô Trần, cô về thành rồi à? Này, làm thủ tục cho cậu ta đi. Lúc này Thất Tiểu Chu cúi đầu, một bộ dạng khúm núm. Nhưng khi ánh mắt hắn lướt qua đám người gần đó, những kẻ cùng xuất thân ngoài thành với hắn, trong mắt lại lộ rõ sự khinh bỉ và ghê tởm. Trong lòng hắn, bản thân đã không còn là cùng loài với đám sâu bọ kia. Nào cậu em, ký tên vào đây. Biết viết chữ không? Thất Tiểu Chu, chờ đó đi, tao sẽ treo cổ mày và mẹ nuôi ở đầu làng. Ông ơi, yên nghỉ nhé. Bước qua cánh cửa này, tao chính là người rồi. Không cần lo chuyển hóa giả gõ cửa nửa đêm nữa. Không cần liều mạng vì một miếng ăn nữa. Cũng không cần lo người kia trả thù. Nhường chút, lão tam nhường chút. Cho tôi qua với. Toàn là dân ngoài thành, sao trình độ chênh lệch vậy? Cho tôi mượn dùng chút. Giọng nói này, cái giọng chốt tiệt này. Thất Tiểu Chu, hôm qua tao nói với mày rồi mà. Tao sẽ tới tìm mày. Cứu mạng. Đạn mới hôm qua tao dùng hơi nhiều, nên mày chắc phải chịu khổ chút. Hơn 200 năm sau đại tai biến, phân nghiệp hệ 3000 dặm, khai hệ phái Bích Ngao, chỉ để lấy mạng kẻ đang hưởng phúc trước mắt. Chị Thanh, cứu em. Thằng nhóc này thủ đoạn quá ác, quá đen. Gặp là ra tay ngay. Chuyên nghiệp hơn cả sát thủ. Nhóc kia, bỏ vũ khí xuống. Thất Tiểu Chu, đừng kích động. Rất tao mày cũng không thoát đâu. Tao 7 tuổi chơi súng, 8 tuổi bắn pháo. Cầm thứ này hù tao à? Tay mày run thế, cẩn thận cướp cò. Đến lúc đó hai ta cùng chót. Vừa dứt lời, Thất Tiểu Chu mạnh tay vén áo lên, từng khối thuốc nổ hình vuông được quấn ngay ngắn quanh eo hắn. Cầm chắc trong tay đi. Cả hiện trường lập tức chết lặng. Tất cả mọi người đều sững sờ, đã thấy nhiều kẻ phiền chưa từng thấy ai điên như vậy. Thú vị thật, thiếu niên này trông còn trẻ, nhưng khi ra tay thì liều mạng đến thế. So với đám liều mạng liếm mú trên lưỡi dao, còn hơn hẳn không kém chút nào. Lôi Tử vạn tuế. Lôi Tử, đặc trưng của loạn thế này, một đám liều mạng cầm súng làm loạn. Danh xưng này là cơn ác mộng của cả thế giới. Từng có một người đàn ông như thần thánh, dẫn theo một đám lôi tử khuấy đảo thiên hạ. Hôm nay mạng Thất Tiểu Chu tôi lấy định rồi. Hoặc là tôi dẫn cậu ta đi, hoặc là tôi kéo tất cả các người đi cùng. Lúc này sát khí trên người bốc lên, khiến tất cả mọi người tại hiện trường tin chắc hắn thật sự dám nào. Cả nhà phải đi cho đủ cả. Hôm nay tao nhất định đưa mày về làng, trước mộ cha nuôi tao, tự tay cắt cổ mày. Chị Thiên Kim cứu em, hắn chính là tên điên rớt cả nhà em. Tất cả đứng im cho tao. Ai dám động đậy, tao sẽ tiễn hắn đi đầu tiên. Mày tự quyết à? Suy nghĩ cho kỹ, thú vị thật. Lâu rồi chưa thấy thằng nhóc gan như vậy. Chị mau ra tay đi. Chị xem Thất Tiểu Chu đáng thương thế nào. Nó mà chết thì chị ăn nói sao với ông chủ. Thả Tiểu Chu ra, tôi cho cậu đi. Chị Thanh không thể thả hắn. Rớt hắn đi, nếu không sau này hắn sẽ tìm tôi gây chuyện. Tôi là người ông chủ cần, xin chị rớt hắn đi. Chỉ cần vị giác tỉnh giả ra tay rớt thì sẽ không ai biết thân phận thật của mình. Hắn tên là Thất Tiểu Chu. Lúc các người đến đón, không điều tra kỹ lai lịch sao? Mày nói bậy, ta tên Tiểu Chu, là giác tỉnh giả Chu Lệ Dương Tử. 2 năm trước tôi một mình băng qua khu vô nhân. Nhưng nói đến cuối cùng, giọng hắn lại dần nhỏ đi. Tuy hắn thuộc lò tư liệu của Tiểu Chu, nhưng chỉ riêng thân hình gầy gò này, dù nhìn thế nào cũng không giống người sống sót khỏi khu vô nhân. Quả thật so với thiếu niên giả đáng thương này,
Tên to khỏe bên cạnh mới giống kẻ có thể rớt ra từ đám chuyển hóa giả mà sống sót. Chị Thanh Thanh, em không lừa chị, em thật sự là Tiểu Chu. Tin em thì em chứng minh được, hắn vì cướp tín vật đã rớt nửa làng chúng em. Ông em, anh cả em đều chết dưới tay hắn. Em đã không còn người thân. Nếu chị cũng không tin em, thì để em chết trong tay ác đồ này đi. Chị à, Tiểu Chu trông đúng là người tốt. Hơn nữa tín vật thật sự ở trên người cậu ấy. Ông chủ cần tín vật chứ đâu cần người. Hơn nữa chị xem cậu ấy lễ phép thế kia. Còn nhìn lại anh thô lỗ vô lý. Nếu để tôi chọn, tôi thà tin cậu ấy mới là thật. Hai người theo tôi vào thành, đợi ông chủ về rồi quyết định. Ha ha ha, được, vậy đi gặp ông chủ. Là người hay quỷ, ông chủ cha là biết. Tao là ai không cần người khác phán. Nhưng cũng chẳng sợ thật giả Mỹ Hầu Vương. Con sâu rách này tao muốn vào là vào. Ngàn dặm không người còn không giữ được tao, huống chi một bức tường. Vậy tại sao mày rớt cả nhà tao? Tao nói, cây muốn sống lâu thì không thể vô hạn. Mày trộn đồ tao hại cha nuôi tao. Không rớt mày thì tao tức chết mất. Nghe cũng có lý, mày dám không? Tăng cường hệ à? Hắn còn biết phân loại giác tỉnh giả. Xem ra là cường hóa hệ dị hồn. Thẳng thắn nhất. Hừ, mày chết chắc rồi. Tao liều với mày. Đệt, hóa ra là cục gạch. Thằng nhóc này lại dùng mấy tờ giấy da trầu rách bọc viên gạch. Còn cột sợi dây rách, chỉ bằng sợi dây đã dọa hơn trăm người đứng sững sờ. Ngay sau đó, đợt tấn công thứ hai cũng được giải quyết. Chú tôi đã nói rồi, hoặc là nhẫn nhịn. Còn nếu ra tay mà mất mạng, thì cũng phải tiễn kẻ thù đi theo. Lúc này Tiểu Chu như đứa trẻ bò ra từ địa ngục, mặc cho Thanh Thanh cào xé sau lưng, nhưng vẫn nở nụ cười. Máy móc giơ cao viên gạch đá nguội trong tay. Cho mày dám trộm đồ của tao. Cho mày hại cha nuôi tao. Cho mày chọc giận tao. Cho mày giả vờ đáng thương.